Vậy thì mình thực tập như thế nào? Cái người kia họ dữ dằn, họ không có dễ thương, họ phụ bạc mình, họ không có trung kiên với mình. Ngày xưa họ hứa hẹn với mình như thế, và bây giờ họ cư xử với mình như thế, họ làm cho mình đau khổ ê chề, thì bây giờ mình phải xử lý như thế nào? Đó là câu hỏi. Mình đã từng đau khổ, mình đã từng thức những cái đêm trắng không ngủ được. Trái tim mình có nhiều khi nó như là bể ra vậy đó. Là tại vì cái người đó đã không dễ thương với mình, đã nói những câu nói nó làm cho hết tình hết nghĩa, đã có những cái cử chỉ phụ bạc, phản bội mình, và trái tim mình nó bị thương, nó rớm máu, và mình khổ từ bao nhiêu năm nay. Thì bây giờ mình phải làm như thế nào? Câu trả lời là mình phải thực tập như đất. Tại vì cái trái tim mình còn nhỏ, cái trái tim mình không có chứa đựng được cái người đó. Người đó cũng là một người đau khổ, người đó cần được giúp đỡ hơn là trừng phạt. Khi nào một người nào làm cho mình đau khổ thì mình hay có cái ý muốn là trừng phạt cái người đó, làm sao cho người đó khổ thiệt khổ để cho bỏ ghét. Và mình nghĩ rằng nếu người đó khổ rất là khổ thì tự nhiên mình sẽ bớt khổ. Đó là cái tâm niệm thông thường của mình. Khổ cho bỏ ghét, chết cho bỏ ghét, đau cho bỏ ghét. Ai bảo làm cho mình khổ làm gì? Đó là cái tâm của chúng sanh. Đó là cái tâm của những người mà trái tim chỉ nhỏ bằng một trái cam thôi. Mà trái tim nhỏ bằng trái cam thì không thể nào chứa đựng được trái núi. Và những cái khổ đau bằng trái bưởi thì trái cam nó không có thể nào nó chứa đựng được. Trái tim mình bằng trái cam mà khổ đau bằng trái bưởi thì làm sao mình chứa đựng nổi. Cho nên mình cắt kê là đúng, mình ngã quỵ là đúng. Cho nên cái quan trọng nhất phải làm cho cái trái tim của mình nó lớn lên hơn trái bưởi thì mới có thể chứa đựng được trái bưởi. Chúng ta nên nhớ cái hình ảnh mà Bụt đưa ra là hình ảnh nắm muối bỏ vào một cái chậu thau. Chậu thau nó nhỏ quá cho nên nước nó mặn, uống không được. Nhưng mà nắm muối đó bỏ vào dòng sông thì dòng sông mênh mông, thành ra người ta vẫn uống, người ta vẫn tắm, người ta vẫn nấu cơm được, thương. Thì bây giờ trái tim mình phải làm lớn hơn. Nhưng mà bạch thầy, nhưng mà bạch Đức Thế Tôn, làm thế nào để cho trái tim con nó lớn lên được? Nó còn nhỏ xíu, con muốn nó lớn lắm chứ, nhưng mà nó không có chịu lớn. Thì Đức Thế Tôn mới dạy rằng mình phải quán chiếu, mình phải tập hiểu biết. Thì cái phương pháp đầu là phương pháp hiểu biết. Hiểu. Có khi mình dùng chữ Bát Nhã, có khi mình dùng chữ tuệ giác, có khi mình dùng chữ giác ngộ. Nhưng mà những chữ đó nó lớn quá. Chỉ hiểu biết nó rất đơn giản. Hiểu biết cái gì? Trước hết á, là mình phải thấy được nhiều cái, trong đó có hai cái. Cái thứ nhất á, là trái tim mình còn nhỏ. Cho nên mình đau khổ. Những người khác á, trái tim nó lớn lắm, thành ra nó không có đau khổ gì hết trơn. Và đau khổ là tại vì mình nhiều. Thứ hai á,
là người kia cũng khổ. Cái sự thật á, là khi người ta có hạnh phúc á, thì người ta không có làm khổ những người khác. Chúng ta cứ nhìn đi, thì chúng ta sẽ thấy rằng cái người mà có hạnh phúc thật sự thì đi đâu cũng không có làm khổ người khác. Sở dĩ mình làm khổ người khác là tại vì trong lòng mình nó có quá nhiều cái nỗi khổ niềm đau. Nói một câu không có tình có nghĩa, nói một câu phản bội, nói một câu sốc óc, làm một cái điều ác độc, là tại vì trong trái tim người đó nó có quá nhiều cái chất liệu khổ đau, quá nhiều cái chất liệu độc hại, chất liệu vướng mắc, tham đắm này, giận hờn này, ganh tị này, si mê. Cho nên hệ nói ra là gây khổ đau, hệ mà làm ra là gây khổ đau. Cho nên mình nhìn cái người đó, mình thấy cái người này đáng thương hơn là đáng giận. Và cái đó gọi là cái hiểu. Cái người kia là một người đau khổ, và vì vậy cho nên họ làm đau khổ cho những người xung quanh. Mình cũng vậy, nếu mình chỉ có đau khổ trong lòng mình thôi thì mình cũng sẽ làm đau khổ cho những người xung quanh. Vì vậy cho nên mình phải học làm sao để có hạnh phúc. Mà hạnh phúc như về lần mai mình biết đó, hạnh phúc nó đơn giản. Trong khi mình đi, mình đứng, mình ngồi, mình ăn cơm, mình rửa bát, mà nếu mình để cái tâm của mình nó tự do, nó thảnh thơi, nó tiếp xúc được với những cái mầu nhiệm của sự sống, thì tự nhiên là mình có hạnh phúc liền. Cho nên phải học sống cho có hạnh phúc. Mình thấy có những cái thầy sống rất hạnh phúc, mình thấy có những sư cô sống rất hạnh phúc, mình thấy có những người Phật tử nam và nữ sống hạnh phúc thảnh thơi và giúp được không biết bao nhiêu là người nữa, thì mình phát nguyện mình cũng sống được như những người đó. Các vị đó là những vị Bồ Tát giúp đời. Mỗi lời nói của họ là để giúp người khác, chứ không phải là để làm người khác đau khổ. Mới cử chỉ của người đó không phải là để làm cho người kia thật lòng khổ đau, mà những cử chỉ đó để thoa dịu những khổ đau của mình. Và vì vậy cho nên mình có thể phát nguyện làm như họ. Và mình tu tập 1 tuần, 2 tuần, 3 tuần, thì tự nhiên trái tim của mình nó nhẹ ra, nó bắt đầu nó lớn lên, mình hiểu được. Thứ ba là mình phải biết tu tập. Tu tập ở đây tức là sống như thế nào để có thể đem niềm vui cho mình, đem hạnh phúc cho mình. Và đồng thời có thể đem hạnh phúc cho người. Một ngày là 24 giờ đồng hồ. 24 giờ đồng hồ đó mình làm cái gì? Hay là mình chỉ sống như một cái máy rửa mặt, súc miệng, mặc áo, đi giày, ăn cơm, lái xe, làm việc, ăn cơm, đi ngủ. Có nhiều người sống như cái máy và không có hạnh phúc. Trong khi đó có những người họ sống 24 giờ, mình thấy 24 giờ hơi ít. Tại vì giờ đồng hồ nào họ cũng làm hạnh phúc được hết. Họ làm hạnh phúc cho anh, cho chị, cho em, cho bạn bè, làm hạnh phúc cho người ta và làm hạnh phúc cho mình. Mà đâu phải có tiền mới có thể làm hạnh phúc cho người ta được. Chỉ cần biết cười, một nụ cười rất tươi, chỉ cần nhìn người kia bằng cặp mắt thương yêu, không có trách móc,
Chỉ cần làm một cái cử chỉ săn sóc nhỏ nhặt như thế này là đủ làm cho người kia hạnh phúc rồi. Ai cũng có thể làm được hết, mà người trẻ cũng có thể làm được. Mình có sự tươi mát này, mình có nụ cười này, mình có ánh mắt rất là thương yêu này, mình có cái bàn tay này, có thể giúp đỡ được, có thể làm được những việc rất nhỏ, có thể an ủi người ta được. Thì cái chuyện làm hạnh phúc cho người là cái chuyện mình có thể làm được nhiều lần trong một ngày, và mình phải học mới được. Thành ra mình hãy, khi thức dậy, mình hãy tự hỏi mình câu hỏi này, hôm nay á, mình có thể làm gì để cho người kia có hạnh phúc. Dậy một cái thì mình tự hỏi câu đó. Người kia có thể là mẹ mình, có thể là cha mình, có thể là người bạn hôn phối của mình, có thể là con mình. Người đó có thể đang khổ đau. Thì hôm nay mình nên nói câu gì? Hôm nay mình nên làm cái gì để cho người đó có hạnh phúc? Rồi mình ghi vào đó. Và ngày hôm đó thì mình làm cái đó cho được. Bữa sáng ít nhất làm được một cái, và bữa chiều ít nhất làm được một cái. Ít nhất là hai cái. Hai cái để tạo hạnh phúc cho người. Tại vì khi người kia có hạnh phúc thì tự nhiên hạnh phúc ở trong mình nó cũng có. Mình có một bài tụng là sáng cho người thêm niềm vui, chiều giúp người bớt khổ. Đó nó rất là đơn giản. Mà ngày nào mà mình làm không được hai cái đó là ngày đó mình dở ẹt, là mình không có tu. Bữa sáng ít nhất là giúp được một người bớt khổ, buổi chiều ít nhất là đem lại niềm vui cho một người. Nếu mình là Phật tử thì mình phải làm như vậy. Và nếu giỏi hơn thì mình có thể làm hay hơn. Mình đem niềm vui cho 2 người, 3 người, 4 người bữa sáng. Mình giúp một người bớt khổ, mình giúp 2 người, 3 người, 4 người bớt khổ, thì mình làm vị Bồ Tát rồi. Mình là cánh tay của Bụt rồi, sướng vô cùng. Được làm một cánh tay của Bụt, được làm một ngón tay của Bụt thôi cũng đã sướng. Tại sao mình không có làm? Mà mình sống như mấy máy móc. Người kia có nhiều đau khổ, có nhiều lo lắng, có nhiều buồn phiền. Mình làm cái gì, mình nói cái gì để cho người kia đỡ đau khổ, đỡ lo lắng, đỡ buồn phiền. Cái đó mình phải dùng cái thông minh của mình mới được. Cho nên nếu mà mình muốn thực tập thương yêu thì mình phải có, theo thầy mình phải có một cuốn sổ. Về thương yêu là vấn đề thực tập, chứ không phải là vấn đề hưởng thụ. Còn mình nói rằng là cái đó nó ngọt ngào mà mình thương yêu thì cái đó không phải thương yêu, cái đó là hưởng thụ thôi. Ví dụ như là mình ăn creme, ice cream, mà mình nói là jam le glace, cái đó đâu phải thương, em mê đâu phải thương, đâu phải là thương đâu. Em mê là nó khác lắm, thương là khác lắm. Thương là phải có sự thực tập mới thương được. Cái người kia khổ mà mình làm cho người kia bớt khổ mới gọi là em mê. Chứ còn thương mà thương ice cream thì đâu phải thương đâu. Rất là buồn cười. Thương ice cream là thương Coca-Cola, cái kỳ lắm. Cái đó không phải thương. Rồi ăn cái đó vô nhiều thì nó không có tốt cho cơ thể. Cái đó là hại. Cái đó là hại cho cái cơ thể mình, chứ không phải là thương gì hết. Cho nên thầy mới đề nghị mình muốn là học trò của Bụt đó, thì mình phải có một cuốn sổ. Khi mình thức dậy mình nói hôm nay là ngày 18 tháng 7 năm 1999, nhất định là mình phải làm hạnh phúc cho một người bữa sáng, và mình phải làm bớt nỗi khổ đau của mình trong buổi chiều. Mà nếu mình làm hơn thì mình giỏi hơn nữa, nhưng mà đó là tối thiểu, làm cho được. Rồi buổi tối trước khi đi ngủ mình dỡ trang đó ra coi mình có thành công không. Có thể mình thành công hơn là cái dự án của buổi sáng, và như vậy đi ngủ rất là ngon. Và muốn như vậy thì phải hiểu được cái người kia, hiểu được những cái khổ đau, những cái khó khăn, những cái nguyện vọng của người kia. Người kia có thể là con trai của mình, người kia có thể là con gái của mình, người kia có thể chồng của mình, vợ của mình, người bạn hôn phối của mình, người có thể là mẹ mình hay là anh mình. Người kia có những khổ đau, ai mà không có những khổ đau.
Và nếu mình thấy được rồi mình nói tội nghiệp, mình làm cái gì hay nói cái gì thì rất là đỡ. Bây giờ chúng ta nghỉ trong vòng nửa giờ đồng hồ, rồi chúng ta sẽ trở lại nghe bài giảng bằng tiếng Anh. Hôm nay Thiếu Nhi được nghe một bài giảng nguyên vẹn từ đầu tới chót, rất là sướng. Và người lớn chỉ được nghe ké thôi.